Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm một món bánh. Mình nghe tên thì rất là lạ. Đó là bánh bà lai, một món bánh của người Phan Thiết rất là ngon. Thì cách làm bánh này cũng đơn giản, không có khó. Nhưng mà khi hấp á, mình cần lưu ý tí xíu để khi mà bánh chín á, những lớp bánh nó kết dính với nhau thật là đẹp. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi làm bột chín trước, rồi sau đó mình mới pha 3 cái lớp bột sau. Thì Diễm có 3 cái trứng gà. 3 trứng gà này mỗi trứng Diễm cân luôn vỏ là 65g. Mình dùng phúi lòng hoặc là dùng đũa cũng được. Mình đánh cho lòng đỏ nó tan đều với lại lòng trắng trứng. Như vậy là được. Sau đó mình bắt một cái nồi nhỏ lên bếp Diễm cho vào 400ml nước cốt dừa. Nếu mà mình thích ăn béo thì mình dùng coconut cream ha. Còn nếu mà không thích béo lắm thì dùng coconut milk. Diễm cho thêm 120g đường cát và bật bếp lên mình vừa nấu mình vừa khuấy đều, làm cho cái đường nó tan trong nước cốt dừa, và cái nước cốt dừa này của mình nó ấm lên tí xíu ha. Thì mình đừng có làm cho nó sôi nha. Khi mà mình nghe ở dưới cái đáy nồi giống như nó hơi kêu cái tiếng sôi nhẹ đó thì mình nhắc khỏi bếp được. Mình nên sờ kiểm tra đừng có nóng quá, nó vừa ấm là được. Rồi mình cho từ từ vô cái 3 cái trứng gà mà hồi nãy mình đánh tan đó. Cho từng chút một, rồi mình khuấy tan, rồi mình cho thêm cứ từ từ cho tới khi hết cái hỗn hợp nước cốt dừa. Mình khuấy thêm một chiều ha. Khi mà mình cho hết rồi mình sẽ được một cái hỗn hợp có cái màu vàng nhạt và nó sóng sánh. Cái nước cốt dừa cho vào mình không có cho nóng quá hoặc là nguội quá, nguội thì dễ làm cho cái trứng của nó bị tanh, trong khi nóng quá thì nó chín cũng không có ngon. Đó, khi mà Diễm khuấy đều thì nó được hỗn hợp như vậy. Diễm cho thêm vào 2 gram muối là khoảng 1/2 muỗng cà phê, 120g sữa đặc có đường ha. Và mình cũng dùng cái phúi lòng mình khuấy cho sữa đặc có đường và muối nó tan đều vào hỗn hợp trứng nước cốt dừa. Sau khi khuấy tan đều rồi thì mình cho bột. Diễm cho vào 80g bột gạo tẻ. Còn nếu mình có bột gạo thường cũng được, nhưng mà bột gạo tẻ bánh nó mềm ngon hơn. 80g bột mì ha, mình dùng bột mì đa dụng, bột mì số 8 hay bột mì số 11 đều được. 50g bột năng. Và mình khuấy cho bột nó hòa đều hết vào trong hỗn hợp trứng nước cốt dừa này. Khuấy thì có thể nó sẽ hơi bị vón cục nhưng mà mình cứ khuấy thêm một chiều đều tay ha. Khi mình nhìn hỗn hợp mình thấy không còn cái bột khô và lợn cợn nữa thì để chắc ăn hơn Diễm lấy một cái rây Diễm rây lại. Khi mà rây lại mình có thể mình thấy nó còn lợn cợn những cái cục nhỏ thì cái này mình bỏ không sao hết nha. Đó, những cái này mình bỏ đi. Rồi Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani để giúp cho cái bánh nó thơm hơn. Khuấy đều thêm một lần nữa cho vani nó hòa đều vào trong hỗn hợp bột. Mình để cái bột chín ở đây ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái lớp bột cacao. Lớp bột cacao thì tùy mình thích Diễm sử dụng sữa luôn là 80ml sữa tươi không đường. Còn nếu mà mình không có thì mình dùng nước lạnh cũng được. Mình cho vào 6g bột cacao thì 3 muỗng cà phê. Mình khuấy cho bột cacao này nó hòa đều vào sữa. Mình nên hâm cho sữa nó ấm tí xíu hoặc nước thì cacao nó dễ hòa đều hơn. Lấy cái hỗn hợp bột chín Diễm cân ra 350g thì mình chia đều như vậy lúc mà mình đổ cái lớp bánh nó sẽ đều, nó đẹp. Trước khi múc bột ra chia thì mình khuấy bột cho nó thật là đều luôn nha, tại vì có thể nó bị lắng bột ở bên dưới đó. Ở đây là 350g bột chín nè, rồi Diễm cho cái hỗn hợp sữa và cacao vào. Khuấy lên cho thật là đều nha, thật đều luôn rồi mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái lớp lá dứa. Diễm có 20g lá dứa là khoảng 4 cái đó. Mình rửa sạch sau đó mình cắt nhỏ. Cho vào 100ml nước thật là lạnh. Nước lạnh giúp cho khi mình xay cái nước này nó không có bị đắng. Mình mang mình xay cho thật là nhuyễn nha. Diễm dùng cái máy xay cầm tay hoặc mình dùng máy xay sinh tố cũng được. Rồi mình sẽ vắt bỏ cái xác đi, mình lấy cái phần nước thôi. Thì sau khi vắt bỏ Diễm thu được là 90ml nước lá dứa ha.
Để cho cái màu nó giữ đẹp á, thì Diễm cho thêm 1/4 muỗng cà phê tinh chất lá dứa. Cái này là tùy mình nha, nếu không có hoặc là muốn màu đẹp thì mình cũng có thể cho tí xíu màu xanh lá cây. Khuấy đều để sang một bên và mình lấy cái hỗn hợp bột chính á, mình cũng cân thêm ra 350g nữa. Nhớ khuấy đều trước khi chia nha. Sau đó mình lấy cái hỗn hợp lá dứa mình cho vào và cũng khuấy lên cho thật là đều. Vậy là mình đã xong lớp màu xanh, lớp lá dứa rồi. Bây giờ mình đi làm lớp nhân đậu xanh. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào 50g đậu xanh đã do rửa thật là sạch. Tiếp theo là 200ml nước ha. Và bật bếp lên á, mình nấu cho cái đậu xanh nước này nó sôi. Khi mà sôi á, sủi bọt lên á, thì mình hạ xuống cái lửa trung bình nha. Đậu xanh này thì mình nên nấu trước nha, trước khi mà mình làm cái bột chính luôn. Nhưng mà tại vì làm video á, Diễm sắp xếp như vậy cho mình dễ theo dõi. Hớt bọt cho thật là sạch và mình nấu ở cái lửa trung bình này cho tới khi mình thấy nước nó rút còn xăm xắp mặt đậu. Là như vậy thì mình đậy nắp lại ha, và mình hạ xuống cái lửa nhỏ, lửa thật nhỏ nha. Bếp Diễm có 9 số á, thì Diễm sẽ để cái số 2 và mình nấu thêm trong vòng 15 phút nữa thì đậu xanh của mình nó chín mềm ngon và rất là khô ráo. Nấu xong thì mình nên đợi khoảng 15-20 phút á, thì mình hãy mở nắp ra, tại vì như vậy á, đậu nó không bị dính ở dưới cái đế nồi. Mình nấu đậu như vậy á, thì cái lượng nước mình canh rất là dễ, nó không có bị nhão. Sau đó Diễm sẽ lấy cái hỗn hợp bột chính còn lại đó, mình cho hết vào trong cái nồi đậu xanh luôn. Và mình sẽ cho thêm 80ml nước nữa nha. Thì cái này Diễm đã cân đo chính xác rồi đó. Nếu mà mình nấu giống như Diễm thì Diễm thấy công thức nó ra rất là chuẩn. Dùng máy xay cầm tay hoặc là máy xay sinh tố á, mình xay cho đậu xanh nó thật là nhuyễn. Diễm đổ ra tô như vậy cho mình dễ theo dõi, còn nếu mà mình làm thì mình không có cần ha. Tại vì mình nhìn như vậy để mình thấy được là 3 cái tô bột nó đều bằng nhau, để khi mà mình đổ bánh chính á, 3 cái lớp bột nó đều rất là đẹp. Để bột ở đây á, mình đi bắt cái nồi nước lên cho nó sôi ha. Về khuôn á, thì tùy mình có, Diễm thấy mình nên sử dụng khuôn silicon á, thì khi bánh chín mình dễ lấy ra hơn. Cái khuôn mình dùng nó có cái đường kính là 22cm. Nếu mà mình dùng khuôn nhôm á, thì mình nên lót một tờ giấy nướng bánh ở bên dưới nha. Đầu tiên á, mình đổ lớp cacao trước khi đổ vào thì mình cũng khuấy bột lên cho thật là đều. Nước sôi á, thì mình mang bánh mình hấp liền luôn. Để lên cái nồi hấp á, thì lưu ý mình để cho cái sửng nó ngay ngắn á, thì những cái lớp á, nó không có bị nghiêng, nó sẽ đều hơn. Mình hấp bánh ở lửa trung bình nha, giữ nước lúc nào cũng sôi á, và thời gian từ 6 cho tới 8 phút. Cái này phụ thuộc vào cái sửng hấp của mình á. Với cái sửng hấp tre như Diễm á, thì Diễm canh chính xác là 7 phút á, thì Diễm thấy nó rất là ngon. Mình mở ra mình kiểm tra bằng cách là mình sờ thử. Mình thấy bánh nó đã đặc lại nhưng mà mặt bánh nó vẫn còn những cái lớp bột ướt nha, không có khô ráo. Mình lấy lớp đậu xanh á, mình khuấy lên cho thật là đều và mình đổ nhẹ nhàng. Nếu mà mình canh bột kỹ như vậy thì khi hấp chín á, những cái lớp nó dính chặt với nhau. Đậy nắp lại và mình tiếp tục mình hấp ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian từ 6 cho tới 8 phút. Diễm cũng đã canh thì Diễm thấy cái xửng hấp tre của Diễm á, Diễm hấp chính xác là 7 phút á, thì bột nó vừa chín tới luôn. Mình cũng nên kiểm tra nha, sờ vào mình thấy nó đặc nhưng mà cái lớp trên nó rất là mềm. Nó nhìn kỹ nó bột nó còn ướt như vậy nè. Lấy lớp bột lá dứa á, khuấy lên cho thật là đều và mình đổ nhẹ nhàng lên trên. Và lần cuối cùng này á, thì mình hấp ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian là 20 phút chính xác luôn thì bánh sẽ chín ngon. Nếu mà mình dùng cái xửng hấp nhôm á, thì Diễm nghĩ thời gian hấp nó sẽ ngắn hơn, tại vì nhôm nó truyền nhiệt nhanh hơn là cái xửng hấp tre. Sau 20 phút á, mình mở ra thì mình sẽ thấy bánh nó chín ha, và nó sẽ có một cái lớp nước trong á, đọng lại ngay giữa bánh như vậy. Nếu mà mình dùng cái nắp á, mà không có hút nước được thì mình nên lót cái khăn nha, tránh nước nó nhiễu vào trong bánh. Nhắc bánh ra khỏi xửng hấp thì mình để cho bánh thật là nguội, tại vì lúc này nó mềm lắm. Và nếu mà mình lấy ra bây giờ cũng được, nhưng mà Diễm thấy khi nguội nó sẽ săn chắc hơn á, mình lấy cái bánh ra nó đẹp. Bánh này á, thì ăn nguội hay ăn lạnh á, Diễm thấy đều ngon, nhưng mà khi mình cất tủ lạnh á, thì cái bánh nó sẽ chắc và nó dẻo hơn. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay video cho mình so sánh. Bánh này là nguội rồi, mình lấy ra dễ lắm nếu mà mình sử dụng cái khuôn silicon ha. Bánh này làm đúng á, và hấp chín kỹ thì cái bánh nó khô ráo lắm. Mình cầm á, nó không hề bị dính cái tay.
Nhìn kỹ bánh thì mình thấy 3 lớp rất là đều và đẹp. Những lớp bánh thì kết dính với nhau. Để Diễm cắt ra thử bên trong nha. Bánh này khi mà mình cắt, nếu mà bánh còn nóng thì nó sẽ dính dao, nhưng mà nó nguội hẳn rồi thì mình cắt rất là dễ. Bánh ngon là khi mình để nguội cái bánh nó vẫn mềm dẻo. Bánh rất là thơm, và khi mình ăn cái sự kết hợp của lá dứa, đậu xanh và thêm cacao nữa rất là đặc biệt. Miếng bánh bên tay trái của Diễm là Diễm đã cất vào trong tủ lạnh, trong khi cái bên tay phải thì để ở ngoài nhiệt độ phòng. Thì bánh cất vào trong tủ lạnh cái màu nó sẽ chuyển sang đục hơn, và mình cầm mình thấy nó chắc hơn, nó không mềm như là để ở ngoài nhiệt độ phòng. Khi ăn thì sẽ chắc dẻo hơn nhưng không hề bị cứng. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh Bà Lai thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.